bạn Văn bảo thì các bạn khác cũng như mà mình được hỏi, đừng có các em bỏ ngay cái tính này nha, có bảo cái tính này ấy là cái tính khá phổ biến ở người Việt Nam. Khi mà tôi hỏi một người thì những người khác thường không quan tâm đấy, và nghĩ rằng đấy không phải là việc của mình, đúng không? Đấy, thì cái đấy là dở đấy. Tất cả những cái việc xảy ra trong cuộc sống của cô và của em nó đều liên quan đến nhau. Con người là một sự tổng thể quan hệ, nó không phải sự tách rời như thế được đấy, đúng không? Nên là bọn em bỏ cái văn hóa đấy đi, văn hóa đấy không đúng đâu, nó sai đấy, nó làm cho mình thấy bói xem voi ấy chỉ nhìn được một mặt, nhìn được cái mắt của con voi, chúng ta không nhìn được toàn bộ con voi cấu trúc như thế nào đấy. Những người mà chỉ thích tiền nó cũng dạng như thế, cứ chỉ nghĩ đến mình thôi, không nghĩ đến cái tác động giữa người này người kia. Cho nên câu hỏi bạn Toàn bảo thì tất cả các bạn khác cũng trả lời như bình thường. Toàn bảo bật mic to lên Em bật rồi. Ok nha, giỏi. Các bạn giang tay ra đi. Is that important to research before you traveling to somewhere? Certainly, if you do not search or learn about the place carefully before you reach the destinations, you may caught between unfavorable situations, or you may encounter some crimes like human trafficking, or you may also be overpriced. It is also essential. Okay, how do children feel when they first go to school? Well, at first I was scared that I couldn't get along with my peers, but over time I find that they are quite friendly. They have the same anxiety as me. I got relaxed and let my hair down a little bit, and soon everything works out for me. Do you have any talent? I quite endowed in sport abilities. I even when I was a child, I was faster, stronger, playing football skills. more active like my friends. I even got a role in a sport academy once When I was a kid. When I played, Retrospectively, I think everyone that it was a liked good me. decision I for remember myself. when I have a ball, And also, I have quite when I a have talent ball. in singing. Whenever What I your sing, hometown famous for? My well, hometown they are is famous for variety of very things. kind of things. But I think that it is a I'm cuisine. very- It's diverse I'm very cuisine proud that of- stand out the most. I'm That very stand out proud the of most. about Its its gastronomy is unique, out of this world. unique, It's and unparalleled. diverse Nói to lên. cuisine. It is unparalleled. And this is out of this world. It's Never do tourists gastronomy flavor is of actually food that truly is out of the with undying passions and unparalleled. saltiness. We are also remembered for scenery, Never, untouched never nature do, scenes. never We do, go never into do our tourists forget about good the taste preservation of policies cuisine. on natural What are the scenery. website you often use? I often use social media websites to keep in touch with my friends, or sometimes to search the internet or just have more information about certain news. Occasionally, use I use social networks to do my research for my school work, and sometimes I just use for recreational purposes. Ok, giờ cô cảm ơn. Bạn Toàn cái mic rất là nhỏ nhưng cô không nghe được hết nội dung toàn bộ ấy. Em đâu, cô bảo em nói to lên rồi đấy, nhưng mà cô cũng không nghe được hết. Về mặt cơ bản thì cô thấy là em không bị lạc đề. Các câu hỏi thì em cũng cố gắng sử dụng từ mới, cái điều đấy là tốt. Nhưng có một cái câu này cô cảm thấy là em trả lời nó không rõ lắm ấy. How did you feel when they first went to school ấy? Đấy. Câu này Về mic bạn nói đến tạo âm. Còn cái này câu này có cái mic bạn nói bạn biết tạo âm hay là em nghe cái đoạn chưa được rõ hay em nghe bị lạc đề đúng không? Vâng, có cái mic nào nó xem vào đúng rồi. Cô nghe cái nội dung ấy là let the children head down, let head down ấy, đấy cô thấy là cái nội dung nó không khớp với câu hỏi. Đấy, thì coi như thôi cứ coi là lạc đề đi. Thì
thì tôi cho là một cái rủi ro em bị lạc đề cái chỗ đấy là điểm nó cũng dưới 6 rồi, còn nếu em không bị lạc đề chỗ đấy thì là em đã được khoảng 6 đến 6.5. Cái lý do mà em không được 7 là vì hôm nay cô không nghe được em nói nhiều đâu, cô nghe một vài từ mới nhưng mà cả một cái nội dung nghe gần như bị cắt vì cái vấn đề mic, đúng không, nên là thôi để lúc sau, chứ còn như này rất là ảnh hưởng đến người khác. Các bạn lưu ý nha, các bạn chuẩn bị mic đấy. Tại sao tôi phải chuẩn bị mic, đúng không? Khi có mic có vấn đề là tôi phải cố gắng xử lý, vì cái đấy mà như thế nó ảnh hưởng đến cả tất cả mọi người. Nên bạn nào không mic hỏng hoặc là mic không nói to được ấy, thì tốt nhất là chuyển cho người khác, bởi vì là tình hình là không nghe cái gì thì không đánh giá được, nó rất là khó để đánh giá. Thế và các bạn phải nói to, bởi vì tôi không nghe thấy gì cả, chứ toàn bảo tôi nghe được một lúc thì mình bỏ thôi, nghe một lúc. Is that important to study before traveling? Of course, like traveling, is really relaxing and recreational. Without searching information before traveling, people might get lost, when they travel to a kind of distant place. In addition to that, they may run into troubles. If they travel to a place without checking the weather, checking the nature sightseeing, well, the earthquake may happen. Yeah, about 1 or 2 days. Before they travel, the place full of natural disaster, they shouldn't travel anymore. And the temperature is another concern. If it's too hot, it's too cold, it's snowy, it's freezing. Yeah. We need to check the weather forecast in detail to avoid the risk. I remember some months ago, I went to Ho Chi Minh City without checking the weather forecast. When I came back, I was on the flight, and the flight ran into a storm, in which we suffered near death. Yeah. The storm was so, striking, heavy, and extreme that the captain couldn't control it. That was a disaster. Đấy. Thì các bạn thấy là cái việc check trước khi mà chúng ta đến một cái nơi chúng ta travel hoặc mình travel là cần thiết, bởi vì có những rủi ro về thời tiết, đúng không? Cụ thể bây giờ cái nơi đấy mà chuẩn bị động đất hoặc 2-3 ngày chuẩn bị đi đến động đất, rồi là tuyết, rồi là mưa, là bão, đúng không? Và chúng ta cứ lao đi là rất là nguy hiểm, khả năng là chết, đúng không? Tôi còn nhớ cách đây khoảng 2 tháng, 3 tháng gì đó, tôi vào miền Nam, tôi vào đúng cái ngày mà lúc đi về thời tiết bão tôi không xem, thế là tôi đi đúng cái ngày có bão. Trời ơi, tôi trên máy bay nó suýt chết luôn, đúng không? Cái máy bay nó giật liên tục trong vòng 30 phút, nó suýt chết luôn. Đấy, bạn tưởng tượng như thế là đấy là cái rất là kinh khủng, đúng không? Đấy, và chúng ta còn phải kiểm tra về cái gì nữa, ở một số cái vị trí chính xác nữa, nếu không chúng ta sẽ bị lạc đường, đúng không? Nếu các bạn phát triển thêm thì chúng ta phải kiểm tra xem là thức ăn, thực phẩm ở đâu ngon, hay cuisine ở đâu là gastronomy là tốt, để chúng ta có cơ hội để đến đấy để ăn uống, đúng không? Nói chung là chúng ta phải check a variety of factors, from weather, from location, from speciality, đặc sản, đúng không? Đấy, chúng ta có thể kiểm tra cái gì trước khi chúng ta đi travel. Ví dụ một số các rủi ro như bạn Toàn bảo là có một số nơi nó có thể buôn người, đúng không? Đến đấy rất là nguy hiểm, chúng ta có thể bị kidnap, đúng không? Ví dụ em đến các nước châu Phi, đúng không? Hoặc Ethiopia, đúng không? Em phải rất là cautious, đúng không? Bởi vì ở chỗ đây sẽ có cái risk là you can be kidnapped. Mà nói là variety of fighter into account, hoặc là consideration before traveling, đúng không? Checking weather forecast is crucial. The place we reach natural disaster, đúng không? Freezing, snowing, earthquake. Cẩn thận chứ đừng có đi nữa.
một số người đã check đúng không, rồi các rủi ro khác với chính trị nữa. Political đúng không? Đây dãy bất ổn đấy. Đấy, ví dụ em đến một nơi mà có political chaos, unrest, em phải rất là cẩn thận chứ, đúng không? Đấy là có người chết oan ấy chứ. Du lịch để làm gì? Du lịch để đi vui vẻ rồi cuối cùng chết oan chút ngủ à? Vũ Duy Khánh ạ, suốt ngày ngáp ạ, bạn đi học buổi nào cũng thế, ngáp không tập trung. You need to take a variety of factors from gastronomy or specialty, đặc sản. Gastronomy if the country is fraught with. Đây là câu của các bạn vừa thi đấy ạ. Rồi bạn tiếp theo bạn là Vân Anh ạ. Toàn tôi chưa ra điểm được bởi vì bạn này cái mic nhỏ lắm. Vân Anh đâu ạ? Không thấy bạn Mỹ Vân ạ. Ôi bạn Vân Anh kia, bởi vì tên em ở dưới ạ, bởi vì em Đỗ Vân Anh thì bạn Vân Anh có bạn được biết ạ. Mỹ Vân ạ. Dạ, Bạn bật mic ạ, từ tuần trước con tới lấy đến. cả. Rồi ok. Is it important to search before traveling? Of course, traveling is a normal part of everyday life. Travel just to Một đây ra các bạn ơi. factors into Travel Em is đừng sờ cổ, lúc em nói tiếng Anh em không sờ cổ, sờ gì cả em ơi. Không sờ cái gì cả, em Traveling bình thường take mở a tay ra nói variety bình of thường là không sờ factors cái into gì. account. Before traveling, traveler need to take variety of factors into account before traveling. Ra hai tay ra em ơi, em cho cô Checking nhìn ra weather hai tay của em forecast ra. is crucial. Checking weather forecast is Em không crucial. nhìn ở tay của em thôi, không phức tạp nhá. If Em the bây giờ cô nói place thì em phải we làm như are nào đúng rồi, chứ còn em bây giờ cứ chống đối như thế em cũng không hiểu cái gì cả. Em cho cô nhìn, em nói ngôn ngữ cử chỉ nào cô đánh giá được chứ. Bây giờ tất cả các bạn nhá, không hiện ngôn ngữ cử chỉ tôi tống ra, bạn toàn bảo vừa rồi tôi không nhìn được ngôn ngữ cử chỉ cũng tống ra luôn. Tôi không cho các bạn học luôn. Tại vì các bạn làm buồn cười, những cái yêu cầu của giáo viên nó rất là đơn giản và có lợi cho tất cả mọi người, phải có if lợi the cho họ place đâu. we are Nếu họ yêu with cầu cái chỉ có lợi cho họ thì họ không natural bao giờ sống lâu được, disaster, không bao giờ sống lâu trong ngành nghề của họ được. Tất cả những người Reason, vị kỷ snow, chỉ đặt lợi ích của mình lên người khác chắc chắn ông trời trừng phạt. we may be Đấy late là một cái nguyên lý maybe đã
tồn Searching tại for đến hàng nghìn năm location nay in rồi, the bạn không traveling hiểu à? place is Đúng also không? Tại sao essential bây in giờ order các to ngành get khác, lost. ngành du lịch, ngành giáo dục, Some ngành y tế, people các are ngành nghề into nó gastronomy bị trừng phạt, and làm ăn often liên thiên vô đạo đức, sống không cố tình, chỉ trục search lợi, bất restaurant chính, in places đúng không? Những con người tử there are tế, going to lãng be quên, a anh number of hùng thương binh people. liệt sĩ thì vứt vào xó rác, A number of people carry out đi cướp tiền của người investigation ta thì được lên tuyên into dương, political đúng chưa? situation in the Bạn Mỹ Vân country mở tay ra đi from nhá. Các bạn phải ngồi nghiêm túc chứ các bạn, thì cái này là tôi không chịu được đâu, tôi nói rất nhiều lần rồi đấy. Bạn Nguyễn Bình, bạn nào không làm theo nguyên tắc chuyển sang người khác luôn. Nguyễn Bình bật mic chưa ạ? Nguyễn Bình đó ạ, không thấy mặt ạ. Đỗ Khuyên ạ, bạn Đỗ Khuyên đâu ạ? Bật mic đi ạ. Bạn giang tay ra, bạn không thấy tay bạn đâu nhá. Cảm ơn bạn, chào bạn. Tay của bạn đâu? Ngôn ngữ cử chỉ của bạn như thế nào, bạn định nói như thế nào đây? Đâu? Bạn ngồi đây tôi có nhìn thấy tay chân bạn đâu? Đâu tay chân đâu? Mở ra và tay ra xem là. Xa cạnh đó. Bạn ngồi thẳng dậy đi. Hai tay của bạn đâu? Cô đợi con đổi tay. Không chuẩn bị trước khi ấy thì cả tôi thì còn chuẩn bị, đang chuẩn bị hỏng, tôi có phải gọi chồng tôi đi mua thay cho tôi dụng cụ ngay. Traveler need to take a variety of factors into account before traveling. Traveler need to take a variety of traveler need to take a variety of Bạn Đỗ factors Khuyên nha. into account. How did you feel when they first went to school? I think when children first went to school, they may feel nervous. Lắc tay ra đi. They may feel I think nervous because not that I when they remember, first went but I to school, think there are a lot really so there are nervous a lot of new friends and don't they even have know to why we need to go to school. meet friends and they will meet new teachers and they will study in a new environment. I didn't So have they have to take time to I have no inkling about school. People search before they travel. Traveler needs to search take before many they travel factors into because account. it's very Em bỏ important. because đi, quá nhiều because ở đây, đừng có dùng because Traveler nữa. needs to take Nói variety lại đi và dừng lại, factor không into because, account. dùng you know wow, chắc vào đấy. Into account Well, people before always traveling. search before they Checking travel. weather forecast It's is very crucial. Before they travel. If the Before they place, traveling. if the Before place they we travel. are going to travel, It's very if the crucial. place we are going to travel People will is search full of for natural the disaster weather such if as the snowing, destination where they earthquake, will go have some earthquake. natural disasters or we may delay the trip. like earthquake. Search for the location in traveling. Knowing Search for the location. Search for the location prepare in traveling is a prepare place. for the trip to avoid Traveling some place. risks. Search for the location in the traveling place. In the traveling place. It's also essential Or they will search so not to about get the lost. culture Not to get lost. to understand the cultural. Not to get lost. You live in an apartment or house? Well, I live in a house. It Okay, rồi has cảm ơn bạn 4 nhé. story. Bạn Đỗ Khuyên là không sử dụng từ mới nhé. Ví dụ như câu là check đúng không? Check a variety of factors from the gastronomy, weather forecast, political situation of the place they are traveling. Bạn không dùng cái từ giới gì cả đúng không? If someone into the speciality, they need to check the restaurant, which one have good ratings, and Some want to people are visit into some gastronomy places, right? and often When it search comes for to good weather, restaurants if it's in freezing, places snowing, or they somewhere are going to unwet, visit. definitely the Often visitor search or the restaurants. travelers may delay or postpone the trip for the sake of Search for the safety. location. Well, em chẳng nói gì cả. Or the country they visit poor or far with political chaos or unrest. Yeah, they have to be cautious, before traveling there. Otherwise, they may die, for no reason. Không dùng từ mới gì cả nha, Đỗ Quyên nhé. Còn câu hỏi cuối cùng thì không nghe được cái gì cả.
Do you live in apartment or house? Đấy là một cái câu quá dễ nha. Bạn Quyên ơi, Vâng. em không có từ mới, em không chịu nhớ từ mới nha, lười, vẫn lười. Còn Vũ Thanh Tùng không sờ cạo môi đi em ơi, em tập trung em lầm nhầm học thuộc từ mới đi. Đúng rồi. Chứ bây giờ cứ bảo là you need to check a lot of places before người ta một từ trang, cái từ mới gì ok, bạn nói thật, ý của bạn nó không phải là sai, chả có một cái từ mới gì cả, đúng không ạ? Cái điểm nó xuống thì người ta chấm cho bạn chỉ được 4 năm thì bạn đã học vẽ ra, đúng không? Bạn Đỗ Quyên vừa rồi là chỉ được 4,5 thôi, 4,5 5 điểm thôi. Thứ nhất, không nghe được một câu hỏi. Thứ hai là các câu trả Travel lời need không có to từ take mới. a variety of Được factors 4 đến 5 thôi before nhá. Đỗ Quyên nhà biết điểm mình before chưa? they take account Đấy, chỉ được 4 đến 5 thôi, into đúng không? account Không thể before hơn được. traveling. Tôi lấy công nước. Checking 4 5 weather điểm thôi, không thể hơn được. checking weather forecast is crucial. If the place we are going to Không nghe được từ if câu hỏi mới we mà are từ going vựng to lại không is có từ full mới. of natural disaster such as freezing, freezing earthquake. We may delay Đấy nhá. we may Là không có delay từ the mới mà we may lại delay không nghe được câu hỏi nữa. Thế nên điểm search chỉ for 4 the 5 thôi, vì location sao nó is rõ ràng. essential, Tại sao cô giáo phải ghi ra những It's từ mới như này, essential đúng không? Đấy. not The to get country lost. is full with Searching political for the chaos location and unrest. in It's very unsafe the to travel traveling there. place. You know, for example, now you can see that Ukraine is a telling example. If you visit Ukraine right now, are you out of your mind? Đúng không? Are you out of your mind? They suffering the war, đúng không? Đấy. So that's why the visitor need to check information from politics, weather, food, gastronomy, to people culture, living habits before they decide to go there, đúng không? Các bạn phải nói chứ bây giờ Ukraine đánh nhau như thế các bạn đi du lịch không? Điên à, đúng không? Take Ukraine as telling example. If the country is fraught with political chaos, you must be cautious before traveling. It is suffering war and conflicts right now. Travel there. Definitely. Apply. Ý thì hạn chế, từ thì không có mới, đúng không? Tức là chết rồi, mà em phải chịu khó nghĩ ngợi về cuộc đời nhiều đi. Cô đã bảo rồi, chết vì tội không nghĩ, chủ yếu là chết vì tội không nghĩ, làm cái gì cũng thế, cứ a dua theo bầy đàn, không chịu nghĩ ngợi cái gì cả. Đấy, mà cô giáo đưa lời khuyên lời kiếp thì coi như là rất nhiều người coi thường. Tôi nói thật với các bạn như thế, nhiều người bảo tôi bị điên đấy. Tôi bảo điên cái gì, tôi nói với cộng đồng ấy. Bây giờ các bạn ghi vào cẩn thận đi. How do children feel when they first went to school? Now every child, or even just like myself, I did go to school at the age of 6, and I felt top of the world. For the very first day of school, the student or the children, were kind of elated, right? They were inspired by friends. They made friends with a lot of interesting people, and they were guided by enthusiastic teachers. That's why the first day of school were like unforgettable memories of children, right? They were kind of like excited to discover or unearth, the school, the world of school, from friends, from teachers, to those people around them. Like the very first time, they were exposed to the external world with mysteries and thrills. Câu hỏi là trẻ con cảm thấy như thế nào khi mà chúng đến trường lần đầu tiên, thì tất nhiên là cái chỗ này là có nhiều hướng trả lời nhá. Ở đây thì tôi nói là nó rất là excited, nó rất là elated, phấn khích, nó rất là inspired, truyền cảm hứng. Bởi for the very first time, lần đầu tiên chúng nó được expose đến cái thế giới bên ngoài. Các em có thể nói là nó giống như một cái miniature society, cái xã hội thu nhỏ, đúng không?
và chúng được kết bạn với bạn bè. Bạn Nguyễn Thị Trang ơi, cái chị Trang này chị bị điếc à? Cô bảo là cái giờ lúc mà tôi giải thích thì bạn ấy lại ngồi nói tiếng Anh, lúc tôi bảo bạn nói thì bạn lại không nói. Có mấy bạn mắc cái bệnh như vậy rồi. Được chưa? Lúc tôi đang cố gắng giải thích phát triển ý tưởng thì lại ngồi nói để làm gì? Lúc này là phải nhập tâm ý tưởng để xem cách phát triển như thế nào, sau đấy viết vào bắt đầu thực hành, đúng không ạ? Chị nếu mà chị được 9 điểm IELTS rồi thì tôi bảo thôi rồi, chị là bộ não đa kỹ năng, có thể là chị nghe tôi giải thích chị vẫn có thể trả lời được, nhưng chị đã được 9 đâu quá, đúng không ạ? Mình chưa được bằng nhiều người thì mình phải học chứ. Nhiều người cứ chưa được, ông này nó đeo tổng minh thu hiện camera lên, đi học thì còn không hiện camera đấy. Trần Bảo Hân không hiện mặt đâu, mời ra khỏi lớp. Các bạn đừng có sờ mặt sờ má nữa, giang tay giang chân ra. Đấy thì trẻ con nó cái cảm giác của nó thích thú, cảm thấy như là ở trên đỉnh của thế giới, rất là vui, top of the world. Chúng nó cảm thấy rất excited và truyền cảm hứng, inspire bởi những người xung quanh. Cái trường học nó là một cái xã hội thu nhỏ, nó là miniature của society, mà chúng nó có cơ hội để kết bạn với rất nhiều người từ all walks of life, tất cả các tầng lớp trong xã hội, đúng không? Trẻ con một tầng lớp xã hội khác nhau, và chúng được khám phá, explore, những cái điều rất là thú vị ở trường học, đúng không ạ? Tất nhiên không phải ai cũng một cái trải nghiệm tốt như thế, các em là however một số người thì có encounter một cái nightmarish experience khi mà họ đến trường, họ có thể bị bully, đúng không? Đấy, vào the first day school someone was bullied by a bigger child in different grade, and it was a nightmare, for a torture, to some children. So the experience of children at first day of school could vary, này nào, đúng không? Cái cảm xúc đấy nó cũng có thể khác nhau giữa những học sinh khác nhau. Rồi chúng ta đi vào các chị các anh tôi nói luôn là cải tổ lại ngay cái đầu óc của mình đi. Rồi lúc nào giáo viên người ta nói cái gì thì nghe đi, đúng không? Đừng có điếc nữa, bởi vì tôi nói này, cả cái xã hội Việt Nam này nó điếc với tôi rất nhiều rồi, cho nên bây giờ nó bị động đất liên tục, không hiểu gì cả, ngu mà, đúng không? Mà cả cái xã hội này nó ngu từ lâu rồi. Có một số người ở một cái trình độ cao về mặt học thức, trí tuệ, tinh thần và thể xác, họ nói cho mà nghe thì không nghe, nhưng mà cứ điếc, lúc nào đổi tiền là mắt cứ sáng lên ở cái xã hội này. Cho nên là mình điểm nó gây quá mạnh, các bạn thấy chưa, đúng không? Đối xử với thầy cô, với bố mẹ, rồi là người yêu phản bội hết. Đấy, đâu ra mà có kiềng để mà giữ cây môi trường, bây giờ môi trường phá hết như thế rồi, đúng không ạ? Đấy, ngồi trong lớp học thì có chị thì cũng biết lời thầy cô nói cứ điếc, đúng không ạ? Đến lúc mà ra đời thì lúc đấy xem thế nào. Đấy, lời thầy cô chả ý định hãm hại mình còn chả nghe, chả hiểu người ta nói gì, người ta bảo là hãy nghe đi. Đấy, rồi sau khi nghe xong cái nội dung thì check vào. Và những chuyện kinh thiên động địa, đi giết trẻ con, thịt trẻ con, đúng không? Ăn thịt nhau thì đến đâu mà có động đất là đấy, những nơi mà có động đất xảy ra là chuyện kinh thiên động địa xảy ra, ngay ở Nhật Bản đấy thôi. Tôi nói với các bạn, Nhật Bản có người tốt mới đầy người ăn thịt người. Phát xít đấy, chủ nghĩa phát xít là đến từ đâu? Từ Nhật Bản bắt đầu, đỉnh cao của thế giới, đúng không? Top of the world, cảm thấy rất là vui mừng, tột đỉnh. Ở đây tôi nói là phải nói theo nghĩa bóng, sau rồi là từ tột đỉnh, đúng không? Đấy. Đấy. They are going to discover, explore, đúng không? Khám phá, đúng không? Đấy. Under the school and the surrounding it. Đấy. Đối với họ thì cái trường học nó như một cái xã hội thu nhỏ, miniature of the society, đúng không?
truyền cảm hứng để bước vào cái thế giới của fun và knowledge, trí tuệ. Intellectuality, anh Duy Thành không sờ má em ơi, cô đã bảo rồi đi học sờ má sờ người thì đi học cái gì, ngồi thẳng dậy đúng không, nghiêm túc vào, kỷ luật với bản thân vào. Đấy. Tuy nhiên thì một số trẻ em không may mắn unexpectedly, không mong đợi và không may mắn, thực sự là như thế. Cũng có thể bị bully, đúng không? Cái ngày đầu tiên như vậy có thể là một cái torture. Anh Duy Khánh viết vào vở cho lại thì anh nói là viết vào vở cho tôi đi, viết đầy đủ đi ạ. Rồi bắt đầu luyện nói nghiêm túc, đấy, dùng các từ gì. Feel like cover the word. The school is like a miniature society, miniature society, miniature được, nuốt âm cuối được, ở giữa được miniature, hoặc miniature được, of the society they want to discover, explore, you know, was the unearth, you know, the work school with friends from all walks of life. Anh này, cái đề IELTS này quan trọng nhất từ mới thôi. Nevertheless, unexpectedly, đúng không? Một cách không mong đợi. Unfortunately, it could be bullied, bị bắt nạt. Bây giờ các bạn giang tay ra. Travel needs to take a variety Bạn of Minh Thu không hiện factors. camera nha, mời bạn ra nha, vô duyên. Người ta nói hiện camera không hiện thật là vô duyên đi học đấy. Rồi các bạn giang tay ra, bây giờ các bạn giờ của bạn luyện, đến giờ các bạn luyện, bạn giang tay ra, bạn Vũ Ngọc Anh sờ má sờ mông, miniature of the society, to be inspired, they want to discover or explore under, you know, the school of friends, and the world of fun and intellectuality with friends coming from all walks of life. However, unexpectedly and unfortunately, some students might find the first day of school a terrible Feel like experience. It could be nightmare to them. They are bullied, you know, they were bullied by some people. a school They didn't and like that. everything at all. Some friends could
tease at them, đúng không? To them, school is a miniature of the society. Some are inspired to enter the world of fun. Intellectually with friends from all walks of life. Nevertheless, unexpectedly, Minh Thu Huyền ạ, tôi không mời bạn ra ngoài lớp ạ, tôi không nhìn mặt mũi bạn đâu ạ, bạn cố tình che mặt ạ. Bạn Minh Thu, bạn bị điếc ạ. they could be Bạn Minh Thu, bạn điếc ạ. bullied Tôi yêu cầu bạn hiện mặt and đầy đủ, bigger hiện cơ thể children đầy đủ at ạ, tôi school không thể nhìn đến nửa go to kia được. school today. Bạn sau On này such tôi first nói thật các bạn sẽ days, chống đối giáo viên, các bạn sớm vào tù, tôi nói thật là như thế. Chống đối người thi hành công vụ và người ta không hại gì mình. Nếu người ta ăn cướp tiền của mình, đúng không? Rồi người ta hiếp đáp mình, người ta hại mình, đúng không? Thì cái chống đối đấy là chống đối chấp nhận được. Người ta đang yêu cầu mình phải hiện mặt để người ta biết là có học không, trả lời câu hỏi không, ngồi học không, không làm. Cái con người này đi trái đạo đức, trái nguyên tắc, cháy khoáy. Rồi tiếp tục. Đấy, bạn vừa rồi là được 4 đến 5 điểm. Lý do là không có từ mới các bạn nhé. Đấy, không có từ mới đúng không? Đấy. Bạn Đỗ Quyên là 4 đến 5 điểm. Vừa rồi là tôi gọi bạn tiếp theo, bạn Đỗ Quyên là bạn tên là gì nhỉ? Sao bạn Đỗ Quyên đã gọi ai chưa? Chưa đúng không? Bạn Trần Ngọc Trâm ạ. Không có từ mới và không nghe được một câu hỏi. Bạn Trần Ngọc Trâm hiện camera đi ạ. Vâng ạ. Lì lợm, bạn Minh Thu là một con người rất là lì lợm, cố chấp, nói thẳng luôn cái kiểu lì lợm đấy là lì lợm dạy, không phải là kiểu có học đâu. Cái lì lợm có học là những cái người ví dụ như bảo là mày đi tư vấn bất động sản đi, đúng không, kiếm vài chục tỷ đấy. Có những người lì lợm người ta không làm, đúng không? Bởi vì người ta có chính kiến của người ta biết đấy là làm việc ác, ăn giày của một người, tâm lũ. Mày dùng tiền để chơi xấu cô giáo đi, người ta lì lợm người ta không làm. Đấy, cái lì lợm của người có học. Đây bảo ngồi để học thôi không học, lì lợm của người mất dạy. Rồi Đỗ Thu Trang hiện camera chưa ạ? Bạn Trần Ngọc Trâm hiện camera chưa ạ? Dạ vâng ạ. Rồi bạn mở tay ra đi ạ. Dạ vâng ạ. Các bạn mở tay ra phát âm các từ rất là rõ. Gastronomy, speciality, clinical chaos, analyze, effort, with political chaos. Đấy. Rồi là học các cái từ khác của cái giang tay ra nói rất rõ. Speciality, top of the world, wow. All walks of life, a miniature of society, they can explore the whole new world before their naked eye. Nevertheless, However, unfortunately, nói rất là rõ ra như they thế, could be bullied by bigger children at nói school. chậm và rõ ra như thế, không cần phải nhanh vội vàng làm vì Vũ Thanh Tùng ở tay ra đây ạ. On such days could Rồi bạn Ngọc Trâm bật mic be chưa? torture. Dạ vâng ạ, con nghe chị ạ. Đây rồi. How does student feel when they first went to school? Some people So, are excited. children would express a wide range A of number of emotions. children feel Không có excited, word nhá, express feel là từ excited, của word nữa. elated, Em phải sử dụng ở dạng chủ feel động life ở đây. told the world. Some people, some Children children, a express a number of wide children range might of be emotion at the first excited, time going to school, and some children would might be feel excited, panic feel and top of the nervous, world, and they would They feel like the top of the world, they could burst feel into like the top of tears the and world. They are going don't want to, to go to school. they are going However, to, a number of unless children they are might be going excited under and the elated, school, and they would and feel everything like around top them. of the world, nhìn vào vở. To them, and they are society is a top of the miniature world. The of people And- search information before they travel. definitely because travelers need to take a variety of factors before traveler need to take a coming variety before of going to a new place Take a variety of factors factors into into account. account into account before traveling. traveling. The Checking, weather especially forecast checking is weather essential. forecast It's is crucial. really essential. If the It's place crucial. they Each are place going to
visit where we in are full going of to natural visit. What type of disaster. website Another- that you often use? Oh, as a senior student who majored in international business, and I have to do do a lot of research. So I use a lot of different kinds of websites, such as um, for my references, such One of as those website I have always the visited academic is, on website, the daily basis is namely is- the New is York Oxford Times Dictionary. or etc. Moreover, I also use Why do some people feel hard when they start a new job? there are a multitude of reasons why people feel difficult when starting a new job. The first one is that they do not have enough ability and specialized knowledge to do that Yes, job. I am. Moreover, they are also uh, they are also is they are also do they are also unconfident to begin a new life with a job job under a lot of difficulties and risks, and they would What are feel the panic. problems you have when you learn a foreign languages like English? Um, well, There are variety. There are variety. there are a wide range of Environment difficulties for me to First starting learning a new to me is languages, from especially Japanese or Chinese, because learning language is not learning a Ok, new rồi language. cảm ơn bạn Ngọc Trâm. Bạn Ngọc Trâm thì có một cái điểm tốt, tiến bộ hơn hôm trước là bạn không bị lạc đề. Với những câu hỏi cũ mà bạn đã biết từ trước thì bạn cũng ứng dụng từ mới rất là tốt. Tuy nhiên với các câu hỏi mới bạn trả lời rất lòng vòng, đúng không? Ví dụ cái câu hỏi là why do people feel difficult when they start a new job? They lack experience, they lack knowledge about the field, and that's why they find it challenging. Sometimes the working environment is maybe too disciplined for them, you know? Hay là bạn không đi thẳng vào vấn đề, tôi nghe vã lúc tôi không hiểu vấn đề gì, đúng không ạ? Rồi cái câu hỏi là what are the problems in the culture when you learn foreign languages like English? Thì bạn nói về Chinese, Spanish, nhưng mà cuối cùng vấn đề ở đây là gì? Là pronunciation, là vocabulary, đúng không? Nó phải nói thẳng ra như thế. Tức là bạn bị lòng vòng nhá, Trâm bị mắc bệnh lòng vòng. Mặc dù là vẫn đang trả lời câu đấy nhưng mà cuối cùng cái cốt lõi là cái thông tin chìa khóa là không thể nghe thấy, đúng không? Đấy. Cho nên điểm số của Trâm thì là được 5.5 đến 6 thôi nhá. Đấy, bị lòng vòng. Đúng rồi, cho nên là người ta chỉ cho đến 5.5 đến 6, không quá được 6 chấm. Bởi vì cái sự lòng vòng nó không lạc đề nhưng mà nó lòng vòng, nó giống như một cái bệnh gần như lạc đề rồi, đúng không ạ? Đấy. Nó không hẳn lạc đề 100% nhưng mà nó bị lòng vòng, gần như là coi như cái câu đấy nó cái giá trị lạc nó cũng tương đối cao, không phải là tương đối cao mà nó bằng gần bằng cái giá trị của lạc đề nhé. Em đi vào đi. Em đi vào vấn đề của em ở đây là không lạc, em có ngữ âm tốt, em một số câu hỏi cũ em dùng từ mới, với câu hỏi mới em đang trả lời lòng vòng, anh đi vào đi. Bệnh của mình là lòng vòng và với câu hỏi mới mình chưa có từ mới, có đúng không? Đấy, Trâm ghi vào rõ chưa? Đấy, mà cái câu mà foreign, cái ngôn vấn đề gì học foreign languages về pronunciation với cả intonation là trong cái bộ đề tôi đã gửi rồi, có đúng không? Đấy, nhưng mà Trâm mình cũng không học vì sao ấy, tỏ là cũng không xem lại kiến thức trước, nguy hiểm quá. Why do people find it hard to start a new job? Or feel it hard to start a new job? Yeah, as far as I'm concerned, I used to start a new job. I ran into, a multitude of troubles due to my good experience, knowledge, right? I was too young to understand how everything works in the workplace or in job market, and making friends with other people, strangers in the company is another problem.
people fight so hard to communicate with others who are much older, much younger, and some people complain that when they start a job, with such a very disciplined environment, I mean work environment, they somehow feel like a fish out of water, and they need time to familiarize themselves with such environment. Người ta hỏi là tại sao mọi người bắt đầu một công việc mới, người ta cảm thấy khó, nhiều lý do, thiếu kinh nghiệm đúng không, thiếu kiến thức về lĩnh vực đấy, khó, rồi là rất là khó để nói chuyện với đồng nghiệp đúng không, colleagues, friends là không nói được, chả biết gì mà nói cả, nói với strangers. Chưa kể là cái môi trường làm việc có thể là rất là discipline đúng không, cho nên người ta không thoải mái, người ta uncomfortable, người ta cảm thấy mình như là cá ra khỏi nước, fish out of water, nó lạ lẫm, không thích hợp với cái môi trường như thế. Nói chung là khi bắt đầu một công việc có nhiều lý do mà khiến cho con người ta cảm thấy khó từ chỉ thiếu kiến thức, kinh nghiệm, từ việc phải gặp gỡ đối tác với những người mới, khó bởi vì cái môi trường làm việc có thể nó không như mình mong đợi, không phù hợp với cái personality và cái ability của mình, có thể là đấy, nó không phù hợp với tính cách của mình đúng không, với cái mong đợi của mình, cho nên là nó khó. Đấy, Vũ Ngọc Anh nghe cho nó thủng nhá, thằng sếp nhá, thấy bắt đầu lại ngồi lẩm bẩm nói đấy. Các bạn cứ làm đúng nguyên tắc đi, tôi nói rồi, cứ làm đúng nguyên tắc, khi nào đạt được kiến thức kết quả bằng thầy giáo hoặc là gần như bằng thầy giáo thì cái phá cũng được, chứ đừng có phá ngay từ đầu. Đúng rồi, phá ngay từ đầu là dễ, là mất bóng đấy. Các bạn chưa đỗ ông nghề thì đừng có đe hàng tổng, đúng không? Nhiều người kiểu chưa đỗ ông nghề là nghĩ là thủ tướng, là lãnh đạo rồi, nhìn CV thì cả đời chưa lãnh đạo ai gì cả, gia đình còn chẳng lãnh đạo được đúng không? Đấy, thế mà đi làm lãnh đạo nghe mất thiết, mất sợ luôn đúng không ạ? Chả có cái nền móng gì, cứ thích làm bố như nào. Trong khi bọn tôi hoặc các bạn học sức rồi đi còn chưa bằng ai. Nguyễn Bình 10 tháng 9 hiện camera đi ạ. Đấy, lại một anh đây tiềm năng tội phạm trong lớp học đấy, đúng không? À, chị tắt camera đi. Ngô Thu Hà không ngồi đâu đấy, lại bắt đầu phản cô giáo đúng không? Thích phản thì cứ phản đi, tôi nói đi, các bạn cứ phản thôi đi, chả sao. Tôi chưa thấy cái người nào phản bội tôi mà thành công. Tôi được cái tôi nói với các bạn, tôi đã gặp một số học sinh phản thầy giáo rồi, tôi chưa thấy những người đấy thành công, đúng không? Làm sao mà em thành công rồi, em phản bố mẹ với thầy cô làm sao mà em thành công? Thậm chí em phản vợ em, người mà trung lương đấu cật trong giai đoạn khó khăn, xem có thành công được không? Cứ đợi ở đấy, tại vì đã đi ngược lại đạo đức và luân lý, sao mà làm được? Không, mà cãi bố mẹ thì được, cãi cái bố mẹ thì được, cãi logic thì được, cãi logic cô giáo cũng được, nó phản thì nó lại là hành động mất dạy, đúng không? Các bạn nhớ một câu như thế, thầy cô với bố mẹ thì không hãm hại gì mình đâu mà. Các bạn đi vào đi, người không hãm hại mình mà đi phản người ta thì gặp người ta giết mình thì mới yêu à? Các bạn đi vào, có nhiều thằng đấy lú gái đấy, mua hàng đống tỷ đô la cho gái mẹ, đúng không? Đến lúc nó lăng nhăng như người khác nó vẫn yêu, đúng không? Thằng điên, thằng bố mẹ nó nuôi nó còn chả yêu, đúng không? Thầy cô nó cho nó đạo lý làm người nó còn chả yêu được một cái con say lắm, nó mất hàng tỷ đồng, xong rồi đi với thằng khác vẫn thấy đau đớn. Tôi nói thẳng cái thằng đấy ấy, chả ra cái gì nữa rồi, đúng rồi, có gì đâu mà ngồi mà tiếc với thương cái loại người như thế. Các bạn nghe logic mà thấy. Trước khi mà nói yêu người yêu như tôi nói là trước khi yêu người yêu thì có tình người, nên là có tình người rồi có tình yêu, không phải như bây giờ toàn yêu nhau xong đi sát hại người khác. Các bạn thấy không? Yêu người xong đi sát hại người khác, chả có tình người, có tình người thì mới tình yêu chứ. Các bạn nghe này, đấy, đấy, people run into, suy nghĩ cái IELTS này nó phải suy nghĩ, không phải là nó là một kỳ thi speaking theo kiểu là trẻ con. Đây là một kỳ thi mà nó cũng phải suy nghĩ đấy, run into trouble, they in the knowledge and experience,
new job and that is why để không dùng because đâu nhá. Because nó trừ hết điểm thì cái đấy nó nghe nhiều thì nó trừ điểm. Cái gì mà người ta dùng nhiều người ta thấy mình chẳng có gì hay ho cả, đúng không? Đấy, cho nên phải cố mà học từ mới lên. Ta bảo rồi, muốn lên điểm phải cố mà nhồi từ mới vào, không thích thì cũng vẫn phải cố, vì đấy là cái tiêu chí của người ta, đúng không ạ? Mà rõ ràng là có nhiều từ mới thì nghe cũng dễ hơn, đọc cũng dễ hơn, thẳng luôn là thế. Ra không phải cho tôi nhìn mặt nhá, anh không tôi nhìn mặt tôi mời anh ra khỏi lớp, Tống Thanh khỏi lớp nhá. Anh cho tôi nhìn mặt, nhìn tay, nhìn chân của anh đi ạ. Vâng ạ. Không phải chay đậy tôi như là gì ạ, mèo giấu gì đấy, đúng không ạ? Hiện mặt đầy đủ công khai, con người nó phải hướng tới sự minh bạch. Tôi nói cho các bạn biết, tôi mà làm lãnh đạo nha, tất cả các cửa hàng ăn tôi bước vào phải có giấy an toàn thực phẩm, đúng không các bạn? Đúng không? Kiểm tra rồi tôi mới vào ăn nhé. Không phải là bây giờ cứ nhà hàng đẹp rồi lao vào ăn bị ỉa cái lè linh ta linh tinh làm ăn liên thiền. Giáo viên cũng thế, phải có bằng cấp sư phạm, được đào tạo đàng hoàng chính quy mới đi dạy. Cái kiểu mà cứ thi được 7 IELTS đi dạy người ta xong bắt đầu cứ nói liên thiên. Kiến thức đạo đức về sư phạm, ngành sư phạm là phải có đạo đức nghề nghiệp chứ không phải là cứ có cái bằng để đi thi để 7 điểm IELTS để đi dạy được. Bác sĩ cũng thế, cứu được một người là đã là làm bác sĩ được đâu, là phải thực hành với bao nhiêu thứ. Thì nó phải có kiểm tra đánh giá cái xã hội đấy, và làm những chuyện động trời che đậy lỗi sai của nhau, giết người, đốt cả trẻ sơ sinh đấy. Các bạn biết ở Long An đốt cả trẻ sơ sinh là được chưa, kinh khủng luôn. 2 tuổi sau vào Cát Đông, kinh thiên động địa, không có động đất là chuyện lạ. Cảm thấy không tự tin đúng không? Đấy, một số người thì có thể cảm thấy khó, bởi vì sao? Họ đúng không? Đấy, có thể là sao? Đấy, cảm thấy giao tiếp không nói chuyện được với mọi người. Đá ra khỏi nước. Em might find it out from easy to communicate. Ra khỏi nước đấy. Quá là kỷ luật. Năng lực nó không phù hợp với công việc, cũng cảm thấy khó, chung nhiều yếu tố. Rồi là đi lại nữa, việc đi lại nữa, công việc đòi hỏi. Trương Nga đâu hiện đầy đủ đây nhá. Em cảm ơn cô ạ. Đồng chí không sao, không chân thì cái tiến bộ là không bị lạc đề, nó chỉ lòng vòng, cần phải có từ mới em nhá. Lòng vòng, mình đi trả lời thẳng vào vấn đề đấy, mình không đi lung tung, mình
đi thẳng vào vấn đề là problems they encounter are work environment, the knowledge and experience they lack. They dearth of experience and knowledge, right? They get unconfident about it. So hard to communicate with colleagues in the company. They feel like a fish out of water, you know. They need time to familiarize themselves with the work environment and people. Họ cần một thời gian để mà thích ứng, đúng không? Để làm quen. Thấy những cái từ mới này phải ghi vào. Đấy. Ability, well, a skill is no match for the job. They endure experience and knowledge. You know, they need time to familiarize themselves with the work environment, which is too disciplined, too strict. Yeah, they feel like a fish out of water. Very hard to communicate with colleagues. You know, they find that people don't listen to them, don't respect them. There are a variety of troubles, hoặc là host of trouble. Nếu mà ở trên dùng variety rồi thì dùng từ khác nhé. A myriad of trouble. Đấy. Driving make them insane sometimes, hay là điểm nhiên như vậy? Cái điều này khiến cho họ phát điên. Du Việt yêu cầu rất nhiều việc đi lại. Điều này which drive them insane, làm cho họ phát điên. Rồi ok, bây giờ bạn tiếp theo bạn Đỗ Thu Trang ạ, bật mic ạ. Bạn lưu ý luyện tập lại đầy đủ, không chủ quan nhé. Tâm lý trong cuộc đời nên tôi nói với các bạn không bao giờ chủ quan. Thậm chí khi mình chiến thắng một cái gì thì không ngủ quên trên chiến thắng, lúc nào cũng trong một tình trạng sẵn sàng và cẩn thận. Thậm chí là chúng ta cũng có thể trả hết rủi ro nhưng mà chúng ta vẫn phải nhẹ. Đỗ Thị Thu Trang bật mic ạ. Rồi ạ. Nguyễn Thị Trang bật mic rồi đúng không ạ? Rồi các bạn mở tay ra đi ạ. How did children feel when they first went to school? Some children feel elated, happy when they first come to school. I mean, they feel like school is a miniature of society, and they know that they will unearth the histories Why does of. people feel so hard when they start a new job? Bạn ra tay ra đi ạ. Because Tại because bit ngay từ because đi tôi đã bảo you know, I suppose. Since they believe that their ability isn't compatible with the inquiries of jobs, so they feel unease and unconfident. And the working environment is so harsh, and they feel like a fish out of water. They find it hard to
They might communicate find and it make far friends from easy with their to colleagues. communicate with They colleagues. feel They feel isolated and they feel like a fish they out feel of water. isolated. The work And Không environment sờ ngay might từ be đầu em ơi, không sờ tóc. the work environment might be Feel too isolated. disciplined, The and they feel environment, the working uneasy about it. environment are They feel so uneasy about it. is so People disciplined. search before they traveling. Of course, Traveling of course. travelers need There are many Definitely. things that they should traveler take need into to consideration take variety of they need to visit take a more new place. They factors should check into the weather account before forecast. traveling. I Checking mean, weather if the forecast place is they are crucial. going to pay a visit If the have place natural we are landscapes, going have to natural visit disasters we are like going to visit is full of landslide, natural earthquakes, disaster or flood, like they should be snowing, freezing, they would be cautious about this. earthquake. Uh, We might and delay. gastronomy, some people are into We gastronomy. might delay They the should trip. find We some might delay good restaurants searching that have exotic searching for the cuisines. locations. And Searching for the it's- location in and traveling it's still places. Searching for the location if in the and traveling those places places is have, also essential. political Is chaos. also So essential not to political. lose. Political chaos. They should To be lose. cautious Some before people traveling. are into and they should delay the gastronomy. trip. That is why they Are often you live in an apartment or house? I live in a house a which house is situated Which in is the center of the Situated. we situating in the near the center of the city. It is What can very you see from the convenient. window of your house? multiple the windows of my house. I see myriad of things. Sometimes Ra I màn hình tập đầy đủ vào tay chân đi để tôi xem em loại luyện tập kiểu gì nào em ơi. Em chiếu màn hình xuống game ơi. Sometimes I catch a glance. Sometimes do I open Catch a my glance. hardly do I Sometimes I glance hardly at do I couples walking open hands in hand the window to romantically see on outside the of my streets. house, like busy as Occasionally, me. I So see I always I see stuck neighbor in- quarreling I over tribal I'm things. always stuck into my homework. Sometimes and I have to see meet my deadline. But when I have time as in the time I morning, see- I will wake I up see- early and sit and look at the sky. I see bird. Uh, I see. I can I feel the tranquility catch and a peacefulness of I my catch a city glimpse of birds feel perching on the tree, and singing be melodious energized. songs when through seeing via the window of the lush house. trees Is a miniature the of the lush society. trees, outside of my house. And it's Do you really still keep in touch with childhood friends? Well, I think I suppose that no. Because I am busy as so busy. Bỏ because đi. I am Mấy lần I because suppose rồi. that I am Em nói lại từ đầu đi. I reckon that Em không nói because ở câu này ạ. I am really Em vừa nói because busy as a bee đây. Em không dùng because busy as a busy, em nói xong chắc cô nghe thành because ạ. Tôi nói lại từ đầu đi cái câu đấy. I'm traveling. Busy as a bee, hardly do I have enough time to care about trivial things. I am And because cherish friendship, because my especially childhood with friends my Lại because đây, lại because tiếp đấy. Em bị because câu nào I'm em chưa cherish. because vào mà. I cherish friendship, Không, em không phải xin lỗi cô bởi vì vấn đề là em xin lỗi em thôi. especially with childhood friends. So that's why I send messages to them on a daily basis. Đây các bạn ghi vào bạn Đỗ Thu Trang ấy thì là On a daily basis. nội dung câu hỏi là hiểu được vấn đề thì là tốt. Thì On a đây là daily đánh basis giá to cao. keep myself updated Mới, bạn and ngáp đi đi, tôi nói với anh rồi tôi gọi anh lần nào thì mic có vấn đề rồi các kiểu có vấn đề mà anh thì cũng ngồi ngáp ngáp. Mời anh chuẩn bị đi ạ. Tôi thấy anh là người không nghiêm túc một cái gì cả. Con người anh sao lại đi làm việc anh người ta đuổi đấy. Tôi nói con tôi cũng thế cái kiểu đấy chứ phải là em con ngồi học không ngáp xong ăn
cơm thì mất 1 tiếng, mẹ mà là sếp mẹ đuổi việc luôn, làm việc không hiệu quả. Đi làm đúng không, mình làm cho mình hay làm cho ai, mình đều phải nghiêm túc. Bạn Đỗ Thu Trang ấy thì không lạc đề có sử dụng từ mới. Tuy nhiên em dùng because hơi nhiều. Cô đã bảo rồi I suppose, wow, you know I think, hoặc vứt cái từ đấy đi. Không có từ đấy cũng chẳng sao cả. Đấy. Ngoài ra là em em thỉnh thoảng có thể Đấy. Busy as a bee, how do I understand? Đúng không? I suppose that is why Talk with my friends. I have several chatting friends. I send Now most of the messages to time them on a I daily have basis. virtual friends, On a daily basis cyber friends. to keep Due to the to booming keep myself updated and internet, sustain social media like relationship. Facebook, Google, Sustains friendship Instagram, and sustain give people friendship. multitude of opportunity to make friends Friendship. online. Mm. Đấy. Nó có thể nói chậm, nó không có từ đúng không? Có một giải pháp có thể nói chậm, However, in the time, diễn đạt từng câu rất however, nhiều. in the time Với những bạn nào mà cái tính cách IELTS là cứ preparation. với đi có thì tôi khuyên là như vậy nhé. in the time of IELTS preparation, Rồi have quay trở lại đây almost có no câu hỏi time là to do you live in an apartment or house? keep in touch. At this moment, No time. I'm living in a almost time small to house keep in surrounded touch by with them. trees, I which feel- is environment friendly. And my house is situated My life in is the so happy. proximity of variety or a My life multitude is of so happy. services for And I have entertainment, almost no time supermarkets, to keep in I touch just with them. really, But I I do relax long when I for the live old in days. my wonderful small house. I wish that in the future I could have a house near the beach. Yeah. I really want to have a riders to enjoy the peace of my mind. Bạn Vũ Di Khánh đâu? Lại biến mất đâu? Sống trong căn hộ hoặc nhà, còn nếu mà apartment nào chúng ta là I live in the Dragon high rise, with 100 floor. I'm on the 7th floor and I can overlook the entire city. Living in the high rise is convenient. I could access, a myriad of services within one building. There's no need for me to get out of the building. It's super, super convenient, right? And I can observe the entire city. As I said, I feel like I'm the top of the world. I own the world when I live at the top floor, like the penthouse of the sky, right? Bạn sống trong một căn hộ hay là nhà các bạn nghĩ là currently cái này thì dễ thôi, nhưng tôi cứ ghi vào I'm living in a house surrounded by trees. It's truly environmental.
Đấy, các bạn chọn nơi ở nha, thì cũng phải chọn những cái nơi mà con người nó tử tế. Đấy. Còn bây giờ nơi mà toàn là tâm lú, đúng không, trong lòng muốn ăn giày người khác, giết người ta, ăn thịt người ta, cây cối thì phá hủy, đúng không, đấy là tâm độc gì còn gì nữa. Tâm toàn gây những chuyện gọi là kinh thiên động địa, đúng không, sống cạnh sẹo ra. Yeah, I'm luckily living in a house surrounded by trees, which is truly environmental friendly. My house is situated in the proximity to a myriad of services, which is super convenient. My neighborhood around my house, is crime free, and it has kind, gregarious neighbors. I love my house now. Chưa các bạn ơi? Environmental friendly. Situated in the proximity. Gì hả mày? Super convenient là siêu thuận tiện em. It's really super convenient. Rồi tiếp theo nhá, bạn Trường An à. Các bạn mình rất nghiêm túc là học thuộc các từ mới đi, không phải lúc nào mình cũng nhớ hết được. Mình phải lải nhải đi, lải nhải lại cô giáo, thầy mới bắt đầu học cũng phải lải nhải đi, lải nhải lại từ mới. Đúng không? Which is truly environmentally friendly. Which is truly environmentally friendly. My house is situated in a proximity to a myriad of services. Situated in a proximity to a myriad of services, from entertainment to shopping malls. It's super convenient. My neighbor is also crime free. Crime free. Has good schools and academics. Rồi nhá, bạn tiếp theo. Rồi, bật mic cho em. Bạn đừng Trường An. Dạ, cô nghe rõ chưa? Rồi, ok rồi nha, các bạn mở to lên. Em giang hai tay ra em ơi. Cô nhìn tay em đâu mày, tay chân mày đâu. Các bạn mở tay ra, đương đầu với sự thật. Thậm chí lúc mình nói vấp vài lần lại, nói lại vài lần cho nó quen đi, tay chân.
Rồi, do you live in an apartment or house? Currently, I'm living in Currently, a I am house living in a surrounded house by trees, surrounded by which trees. is Do truly you have a search before you travel? Definitely, mm, definitely, travelers need to people, take a variety of factors travelers into need Căng to thẳng account. quá vậy. need a Into account, variety of checking weather forecast is crucial. factors into account before If traveling. the place we are going to visit is full of Travel need to take nature variety of disaster, factors into like such account. as freezing, snowing. You have to take selfie? Well, I am not so I'm much not narcissistic. so No, much. I'm not not so much narcissistic. narcissistic. So Self-centered. seldom do Or I take a hardly photo do I take a myself. do I take a selfie. However, I'm when not- I I'm not. travel and to want to no, make I'm not. and want So, to have But some when memory about my girlfriend says, You don't look at yourself in the mirror? I'm not so much narcissistic, self-centered, so hardly do I look at myself in the mirror. in the mirror. But when I have, I'm not a mirror when I man, you know. have time of But special when dating I with have some my special girlfriend, dating with my I girlfriend, I might have a quick look to I make might take a sure quick that look. The my treatment son. feel when the first day they went to school. A number of children feel a excited, number of children uh, might be excited feel and excited, elated. They are going Feel to like top of the world. school and Top of the everything world. around them. They are going to discover. to- They are What going are to the dis- challenges you encounter when you're learning English? I think there were some factors that caused. There are some factors. There are some There are some factors. factors that cause me and some students Yeah, variety of difficulties factors like feel difficult learning when vocabulary learning and from the number of vocabulary, words. I grammar, and our students Bạn intonation. Hoàng Anh Vương giang tay ạ, That không is- thấy tay yes, sờ no má như thế ạ, trong một thế rất bị động. grammar rules. Tiếp tục đi em. need to and the number of words that I and our students need to learn is exceedingly large, and the limitations of source of information about words, and sometimes the complexity of the words knowledge makes me and another student feel hard Number of when children might be learning excited, a new language, especially in English. feel like top of the world. They are going to discover. Ok, giờ cô cảm ơn bạn Trường An. Bạn Trường An ấy thì cái năng lực của bạn về hiểu câu hỏi là rất tốt, là không bị lạc đề, rất là tốt. Thứ hai là Trường An cũng cố gắng sử dụng từ mới và diễn đạt trực tiếp vào vấn đề nhá, đấy cũng là tốt. Đấy, mấy câu foreign languages đúng không, cần phải có từ mới nhiều hơn đúng không? They run into em cái đi the problem with vocabulary, pronunciation đúng không? They run into the problem hoặc they encounter, gặp phải vấn đề gì chúng ta có encounter hoặc run into the problem đúng không? Đấy, đấy they struggling with em cái đi, they struggling with vật lộn về vấn đề gì đó, chúng ta phải sử dụng một số các cái từ khi nói về cái khó khăn. struggle, run into. You know that. It's English. How do you use them effectively into counting? Yeah, my Điểm số của Trường An thì hôm nay là Trường An được khoảng 6 đến 6.5 nhé, 6 đến 6.5. Đấy, nếu mà cái câu language nhiều từ mới hơn là sẽ được 6.5 đến 7. Nó đang bị hạn chế chỗ đấy, được 6 đến 6.5 và là sự tiến bộ rồi nhé. Có những bạn tiến bộ rồi, đúng rồi, ví dụ như bạn Trâm hôm nay cũng tiến bộ, bạn Trường An hôm nay cũng tiến bộ, phải thế nào được cố gắng được 6.5 đến 7 là tốt nhất.
Còn nếu không đi thi phải được tối thiểu 6 đến 6,5, đừng để dưới 6 khó xin học bổng lắm. Ok các bạn là gì nhỉ, ghi vào cẩn thận đi nhá, chép vào cẩn thận. Vâng, em cảm ơn cô nhiều. Không có gì em, bọn em cố gắng, đấy là phần thưởng xứng đáng. Các bạn cố gắng lên nhá, cố gắng ghi chép đàng hoàng. Rồi, what are the websites you often use? I'm exposed to, tons of websites each and every day on a daily basis. I'm exposed to tons of websites in various fields, from culture, education, entertainment to politics. I'm super fond of or interested in politics, prophecy, education, websites, I really want to understand what is going on in the world and make some kind of predictions. That's why I always dig deeper into the news, on the websites, focusing on politics and prophecy, like I said. Occasionally, I have get a glimpse, at entertainment website to see how celebrities are doing. What's the influence going to be, positive or negative, towards the young generations? Sadly enough, nowadays they just want to get more views in life without teaching the next generation how to live a meaningful life. Ở đây thì mọi người hỏi là bạn thường website nào bạn thường sử dụng? Các bạn sẽ nói là hàng ngày chúng ta tiếp cận đến hàng tấn website, đúng không? Trên mạng, và cái website đấy nằm ở rất nhiều các lĩnh vực khác nhau, từ giáo dục, văn hóa, chính trị, thể thao, nghệ thuật, các bạn có thể liệt kê ra. Và tôi thực sự quan tâm đến vấn đề chính trị, vấn đề về tiên tri hoặc là tôn giáo đi, religion. Tôi muốn biết thế giới đang diễn ra cái gì và đưa ra một số dự đoán về cái vận mệnh của đất nước, khu vực, cái gì đấy. Còn nếu bạn thích học tiếng Anh thì bạn phải visit website về tiếng Anh, đào sâu về nó, đúng không? Để có hiểu biết và kiến thức. Nói chung là cái sự xuất hiện của website thật sự là có lợi cho cộng đồng, đúng không? Còn với những website exposing, đúng không? Hoặc là displaying pornographic, sex or arousing pictures, I strongly recommend government need to censor for the sake of safety. Với những website mà trưng bày những cảnh tình dục, những thông tin có thể untrusted hoặc là misleading sai thì chúng ta phải kiểm duyệt, đúng không? Vì mục đích an toàn của cộng đồng. Prophecy là tiên tri.
đi vào cẩn thận nhé. On a daily basis, I'm exposed to tons of websites in various fields, from education, culture, politics to entertainment. I'm super interested in websites related to politics, prophecy, education to understand what is going on in the world and make several predictions, right? Occasionally, I get a glimpse. I'm exposed to tons of websites in various fields, from education, Bạn đi vào đi ạ. culture, politics to entertainment. I am super interested in websites related to I am really interested in the website. I am super interested. I'm quite interested in websites related to politics, prophecy, education to understand what is going on in the world and make several predictions. Occasionally, I get a glimpse at websites related to Bạn đi vào cẩn thận nha. education, Đấy. Prophecy. Đấy. Super interested in. Đấy. I'm exposed to tons of websites. Rồi, và tất nhiên là những website that portray pornographic pictures và misleading information, I believe should be censored. should be censored. Hoặc là lọc. Hình ảnh kích dục, filter, lọc. Đấy. Website that portray display pornographic images, violent images, misleading information, untrusted news must be censored and filtered.
Nguyên nào. Dạ, okay. Bật mic lên bạn ạ. Bạn Giang này dần nha. What are the websites you often use? Well, on the I have access to a large amount of I websites am exposed to related tons to of a lot of topics, a websites, lot of fields, including education, website in politics, various fields, a ton of websites culture, in various fields, from Sure. education, to entertainment. Why do people politics. feel so hard when they start a new job? As I started this job, I have taught for a lot of employees. People run into a variety of troubles, They are a in myriad debt of of troubles. knowledge, They are in depth of knowledge. They are in depth of knowledge and experience from New York, and that is why they feel unconfident. And that is why they feel unconfident. They might find it far from easy to communicate with colleagues. They feel How like did a children fish feel when out they of water. started in school? I think it depends on each student. A number of children Once might be excited, feel like top of the world, and feel like top of the world. They are going to unearth the school and the world around them and everything around them. To them, the school is a miniature of the society. Some are inspired to enter the world of fun knowledge. Nevertheless, unexpectedly, they could be bullied by bigger children at school. Going to school is such first on such first day could be a total a nightmare. Nghe cái âm ấy, nó vào ấy, điện tử ra thành một cái từ gì đó, em sửa lại hết nhá. Đấy, nghe một lúc là tôi sẽ bị biến âm từ nick của bạn. Hình ảnh Vũ Duy Khánh. Vũ Duy Khánh đâu ạ? Đấy, cái anh này đấy, lại biến mất đấy. Anh Duy Khánh, đây Duy Khánh này, anh bật mic đi anh ơi. Alo? Anh nói mic đi, mic vấn đề gì đấy, em bao nhiêu ngày giờ vẫn chưa sửa là thế nào? Alo? Anh Khánh ơi, ôi thì anh như một cười nhỉ, bao nhiêu ngày học buổi nào mic là thế nào? Anh Vương ạ. Nếu có bạn Duy Khánh là mic thường xuyên có vấn đề, nó không thể hiểu nổi chuyện gì, nên đây là bạn chịu trách nhiệm đầu ra nhưng cái phong cách làm việc ấy. Không thể để cho giáo viên nghe mình đang nói gì. Bạn Vương Vương đúng không? Rồi. Ok. What kind of website you often use or access on the internet? On a daily basis, I am exposed to tons of websites Em không thuộc lắm in ạ. various Em ơi, cho em chuyển lịch thi đây nhá. Em học lớp mấy rồi? Dạ, em đi làm này. Em học đi làm rồi thì thôi em chuyển thêm 3 tháng, 4 tháng nữa đi, em sang tháng 1, tháng 2 năm sau thi nhá. Em video cô ngay. field from That's the link. education, Em politics, nộp tiền được gọi em. Được chuyển lịch mà em nộp tiền được chuyển I lịch am lần 1 trước super 6 tuần em được chuyển lịch interested thoải in mái. website related to politics. Em đi với bạn vào, em ra hội đồng Anh hoặc Academy trước 6 tuần thi 29 tháng 10 này để em chuyển vào tháng 9 này là vừa này. Em chuyển sang tháng 1 năm sau đều được. Anh hiểu chưa? Education to understand what is Vì em không nhớ một cái gì cả thì chết rồi. Thi bây giờ là trượt chổng vó còn gì nữa, bây giờ thi cái gì? Anh Vương ghi vào chưa? Em ghi hết rồi ạ, em ghi hết cả. Em ghi cho cô cái lệnh chuyển chưa? Em bây giờ em được chuyển mà không mất tiền. Em ra hội đồng em đăng ký là chuyện em đăng ký, còn em được chuyển lệnh, các bạn có hiểu không nhỉ? Bạn ấy không hiểu gì à? Tôi đã nói rằng bây giờ vì cái level của em nghe của em cũng không nhớ cái gì cả thì em thi cái gì? Nó phí tiền của em. Cô em đây buổi đầu nên em chưa ấy ạ, em chưa nhớ được ạ. Buổi đầu của em Không nhớ, giờ ngồi thẳng dậy. Đấy. Đầu tay cứ sờ vào má này, cứ sờ vào má này thì nhớ cái gì? Khi người ta muốn nhớ một
Dạ vâng ạ. education. Okay, is that important to search for information before you travel? Definitely. Well, travelers need to take a Traveler variety of needs to factors take into consideration before traveling. Choosing weather forecast is crucial. You know, if the place we are going to visit is full of natural disaster, flooding, snowing, earthquake, we may delay the trip. Searching for locations in the traveling place is also essential not to get lost. Some people already. How did you feel when you first went to school? a number of a number number of children children might be excited, elated, feel like top, what they're going to discover at the school or everything around them. To them, the school is a miniature of a society. Some are inspired to enter the world of fun knowledge with friends from all walks of life. Nevertheless, unexpectedly, and fortunately, they could be bullied by bigger children at school. Going to school on such a first day could be a You nightmare. live in an apartment or a house? Currently, I am living in a Well, house surrounded actually, by I live trees, in surrounded by I- trees, I live in which a are truly small environmentally apartment for the friendly. better part Bạn of Duy the Khánh mở last tay My ra mà luyện house nói is đi ạ. situated. My house is for the better situated. part of Anh the Vương last ngồi mà lẩm nhẩm nói đi. My house is situated. Nói đi. for the Situated better in part the of the last proximity, 4 in years, the I promise, have in been the living in a mini proximity, flat in the in a proximity, in the side street proximity in the heart of the city. to myriad All of amenities are available myriad in of the service. Why do proximity. people find it so hard to start a new job? people run into well, variety of people running- troubles. Variety Run into variety of their troubles. in dearth of knowledge and They are experience in for dearth of in they are in short, dearth of and knowledge, that knowledge is why and they feel experience. That's unconfident why in for the my New finding York, and that is from why they easy feel to uncomfortable. communicate with Unconfident. colleges. They feel College. like They might find it hard, College. they Like might find it college. far from easy college. to communicate They with feel like college. a fish out of water. College. The work They feel environment like a fish might out of be the too water. disciplined, and they feel uneasy about it. International collaboration is important. Các bạn trả lời như bạn ấy đi. Rồi, cô cảm ơn em. Bạn Thanh Trà. Bạn Thanh Trà đối với các câu hỏi cũ thì các bạn Thanh Trà trả lời rất là tốt. Ngữ âm và cách sử dụng từ mới rất tốt với những câu hỏi cũ. Nhưng mà tôi mở ra một câu hỏi mới là không nghe được, đúng không? Thì điểm của Thanh Trà là 5 điểm đến 5.5. Thanh Trà ghi điểm nhá. Lý do mà Thanh Trà sẽ không được, Thanh Trà không được 6 điểm bởi vì cái ngữ âm, bởi vì câu hỏi mới em nghe không hiểu. Tại vì cái mic Thôi của không em cần phải giải thích, cứ cho như là mình không nghe được hôm nay và mình thất bại đi thì mình tiếp tục, em hiểu chưa? Hiểu không? Không cần phải thanh minh làm gì. Thực ra cuộc đời con người cái chuyện thất bại là chuyện bình thường. Các bạn nói hiểu không? Tôi cũng chả chế giễu cái chuyện thất bại, tôi chế nhạo sự thất bại của các bạn. Tôi chỉ bảo là ai cũng sẽ thất bại, chuyện bình thường. Có điều chúng ta cứ tiếp tục và duy trì cái thói quen thực hành, thực tập, em hiểu chưa? Rút kinh nghiệm thôi. Thì Thanh Trà lưu ý là cái câu hỏi cuối cùng không nghe được thì dưới là xuống còn 5 đến 5.5. Còn nếu câu hỏi cuối cùng em hiểu câu hỏi thì em sẽ được 6.5 với câu trả lời của em nhé. Câu hỏi của đấy bạn Duy Thành lại bắt đầu sờ má, đúng không? Nói rất nhiều cái thói quen mà nó làm cho mình lười biếng, không chịu lao động. Đúng rồi, nói một con người rất là khó. Tôi nói với các bạn này, dạy một con người để trở thành người còn khó hơn rất nhiều đối với việc kiếm tiền nhé. Đúng rồi, làm đẹp thì học 1 tháng 2 tháng đến ngay làm đẹp thế nào. Xây cái nhà, các bạn mà học để làm cái xây nhà, tôi xin lỗi các bạn, học cũng không qua 6 tháng nhé. Không qua 6 tháng là bạn biết làm thế nào để xây một cái nhà. Nhưng mà học để làm người là khó nhất. Tôi nói với các bạn, học để làm người, tôi học thì còn chưa xong nhé. Cho nên là các bạn là bây giờ bỏ một cái thói quen xấu rất là khó luôn, đúng không? Khó lắm ý. Đặng Trương Thảo Nguyên hiện camera em ơi. Lại bay đi đằng nào thế này em? Câu hỏi của tôi là is national celebration important? Đúng không? Bạn không nghe được cái gì hết.
actually national celebration is the occasion, that everybody in the country get together to celebrate. This contributes to putting national image on the map, reminding people of the glorious pages, of the history, and sometimes that is the chance, for people to get to know each other, and make friends with others. Wow. Some countries take advantage of national celebration to attract tourists, Yeah. As the autumn day, which occurred some days ago, actually is an example of national celebrations, right? Yeah, people just turn out on the street, walk hand in hand together, sing the anthem, and enjoy the celebration together. It's such a wonderful occasion, đúng không? Cái buổi lễ của quốc gia có quan trọng hay không? Cái buổi lễ của quốc gia ấy, thì là thật sự là không nghi ngờ gì nữa, rất là quan trọng. Nó là một cái dịp mà con người có cái cơ hội để mà gặp mặt với nhau, trao đổi văn hóa, gặp gỡ. Nó cũng quảng bá được hình ảnh dân tộc, nó gợi nhớ cho người ta về những kỷ niệm của đất nước, đúng không? Bạn Thanh Trà sang Tây sang chân dạ, và cũng thu hút được khách du lịch, đúng không? Cái buổi lễ quốc gia, ví dụ như cái ngày độc lập mùng 2 tháng 9, đúng không, là một cái buổi lễ, đúng không, của quốc gia. Ở đấy con người đến, đúng không, mình có thể phát triển là watch firework, nhìn pháo hoa, tay trong tay, đi bộ trên đường, rồi mọi người marching, diễu hành, đúng không ạ? Đấy, tất cả mọi người vui vẻ chào mừng, hát quốc ca, đúng không, để ôn lại những kỷ niệm xa xưa tốt đẹp của cha ông mà bây giờ đã gần như biến mất, và thay thế bằng một thế giới nghiêng các bạn, đúng không ạ? Đấy, các bạn nhìn vào thế giới của những kẻ cho mình là trung tâm của thế giới, trong khi chưa cống hiến được cái gì cho cộng đồng cả, toàn là khoe tài, quá tài nhưng không có đức. Các bạn nghe nha, càng cần biết bố mẹ, cha ông tổ tiên là cái quái gì hết, chỉ biết mình. Đấy, cái xã hội hiện đại. Cho nên là những buổi lễ quốc gia nó gợi cho con người ta lại quá khứ xa xôi tốt đẹp. Undoubtedly, không còn nghi ngờ gì nữa.
contribute. Trang Kiều hiện camera đi em ơi, lại vào xong bắt đầu lại không hiện đúng không? Đi cẩn thận vào đi các bạn ơi. Thôi cho em xin phép nghỉ sớm để chuẩn bị tí làm bài kiểm tra được không ạ? Em ở đi. Dạ vâng, em chào cô ạ. Em cảm ơn. Cảm ơn em đã tham gia buổi học và em đi cố gắng sắp xếp thời gian mà để học đầy đủ. Rồi ok nhá, bây giờ tiếp tục bạn Giang Anh nào. Đấy, các bạn không chủ quan, nghe câu hỏi đàng hoàng, hiểu biết đàng hoàng, tập trung, rất tập trung, đúng không? Nó là một kỳ thi rất là tập trung, nó đòi hỏi mọi thứ. Giang Anh bật mic cho em. Cô nghe thấy không ạ? Rồi ok. Rồi, why do people feel so hard when they start a new job? Bạn Thảo Nguyên mở tay ra đi ạ. When people start a new job, they often have tons of problems to deal with, and for some people they might feel uncomfortable with the working environment. Maybe the environment wants to discipline for why them, I feel and they might feel stressed. unindependent, The, unconfident. another reason is that they might They find might it far find from it easy far to from easy communicate to with college communicate or with college their boss. and college. They need time to They familiarize themselves They to feel the like a fish out of water. working environment. Do you live in an apartment or house? Well, I live in a Currently, house. I'm living Currently, in a I house live in a surrounded house surrounded by trees, a lot of trees, which is really really environmentally friendly. Moreover, my house is situated in the proximity to My house a is myriad of situated in service proximity from near entertainment to shopping so malls. it's really The people and it the is neighborhoods is really friendly and gregarious, in the Bronx, which in makes the me proximity really happy, to and my we have a lot of situated memories. near to Like near we'll my have a lot of service. conversation together, which I wouldn't have when I'm living in Is it important to search before you travel? Definitely, I would say that people searching before you traveling Thảo Nguyên không nói tiếng travel Anh à? need to is take variety. vital. People Muốn need hỏi to gì thì phải take, trả need to lời chứ take bạn ấy đi variety trước of factors into Like account before we traveling. should Checking Bạn weather Âu Duyên mở miệng forecasts ra is đi em, tôi crucial hỏi bạn đấy, tất cả mọi người vẫn phải trả lời trước. if places are we should, going to visit checking full of the national disaster. forecast, weather forecast If before we the go into place a we place are going to to know visit whether is the full place of is suffering natural the disaster, natural disaster freezing, like snowing, snow, earthquake, or we may delay the trip. tsunami, so that we Searching can for- have a safe Searching vacation for the in the place. location is Moreover, is we essential. also need to searching for Why do you think the people rest. have good memory? Some people for are some endowed people, with They are better endowed with memorization. a good They memory. With a good memory, so they can hundreds of remember like number, hundreds of less letters, numbers, hundreds letters, of number and much information within within a a second. seconds to To everyone in amazed. memorizing to them just like a piece of cake. However, to some people, they have to train themselves endlessly and there are several consecutively people, to some people gain are a training better You themselves haven't sleep for a long endlessly, time. endlessly, painstakingly to um,
hỏi trước thì các anh cũng giống bạn Ngọc Trâm và bạn vừa rồi đúng không, và trả lời rất là tốt đúng không, nhưng mà thanh trà thì đấy rất tốt, rất là dễ hiểu. Nhưng mà đến câu hỏi mới là tách đúng không? Mà câu hỏi mới này không phải là câu hỏi có từ mới nhé. Do you sit for a long time? Well, sit in a place for a long time. Bạn có ngồi trong một thời gian dài không, đúng không? Thế thì hỏi bạn có ngồi trong một thời gian dài không? Đấy, nên là tôi tách luôn rồi. Thì câu đấy là gì, có từ mới à? Ra anh. Tại vì lúc đấy loa được rồi, không phải loa cái gì cả, ngồi không nghe được, cứ bảo là tại lúc đấy loa, cứ tại lúc đấy loa đúng không? Thế tại lúc đấy thầy giáo hát xì hơi, tại lúc đấy thầy xỉn mũi, thì em cứ có một cái lý do thì em buộc phải đối mặt với sự thật là mình đã trượt rồi. Điểm của mình như thế là chỉ có 5 đến 5.5 thôi các bạn nha. Các bạn quen với việc bị trượt đi. Tôi nói thế, tôi bị trượt nhiều rồi đúng không? Tôi bị trượt nhiều rồi, nên là tôi thấy là bây giờ người Việt Nam bây giờ mà trượt thì khó chịu đúng không? Bị người khác reject là cảm thấy khó chịu, không đúng. Nếu mình chưa đạt chuẩn thì mình cố gắng lại. Bạn có hiểu không nhỉ? Nhá, văn hóa đấy rất quan trọng nhá. Sometimes I am supposed to finish my heavy low support. Low. Study have shown that sitting alone. You see the place for a long time. I sometimes, have to see the place for a long time. For example, evaluating students' writing, or researching people. I believe this is a culprit of health problems. I often have baggage and kind of like pain muscles and osteoporosis. Disease which is gaining popularity among youngsters and even the teenagers, even though it used to be prevail in the elderly. Yeah, and I strongly recommend people not to sit in a place for a long time. The study have shown people are vulnerable to obesity, to sedentary lifestyle, and as I said, osteoporosis, a serious disease related to the problem with baggage. Nếu người ta hỏi bạn có ngồi trong một thời gian dài không? Thì bây giờ có rất nhiều hướng trả lời. Em là nhà văn, nhà thơ đúng không? Em là nhà nghiên cứu, nhà viết lách, thì em phải ngồi được một thời gian dài, chuyện bình thường đúng không? Có, ngồi trong một thời gian dài, và cái điều đấy quan trọng nhất là ảnh hưởng đến sức khỏe. Mặc dù nó tăng sự tập trung trong việc, nhưng mà nó ảnh hưởng đến sức khỏe. Chúng ta sẽ mắc rất nhiều các căn bệnh. Nghiên cứu chỉ ra họ sẽ bị béo phì, lối sống ngồi một chỗ, rồi làm người ta có thể mắc bệnh loãng xương đúng không? Osteoporosis đúng không? Các bạn lầm nhầm đi ạ. Osteoporosis, obesity, béo phì đúng không? Sedentary lifestyle. Đấy, chủ yếu là từ mới. Lê Phương ơi, bạn ghi vào đi ạ. Cứ ngồi đẩy ghế.
nha. Osteoporosis. Cái này là đi vào cẩn thận đi các bạn nha. No wonder researchers therefore I consider place for a long time. This might have maximized my concentration. I'm susceptible to obesity, health risk, sedentary lifestyle, osteoporosis, baggage, right? And it's according to study, well, susceptible to. People need to exercise a little bit to keep themselves balanced. After sitting for a long time, they get out of place and walking around and doing a little exercise. And the study has shown that people who sit in a place for a long time are susceptible to obesity, osteoporosis. Em đọc từng âm một nhé. Osteoporosis. Osteoporosis. Right. Baggage, obesity, sedentary lifestyle. Lê Thu Phương nào. Nghe thấy đi. Rồi, ok, let's tiếp em. Okay, do you see that place for a long time? Actually, I often sit in a place for a long time as my work and my study requires me to do so. Though it could help me to maximize my concentration, I'm susceptible to some health risks, obesity, osteoporosis, or baggage, and so I just strongly recommend people to exercise a bit or walk around for some minutes after continuously sitting for 30 or 40 minutes. Yeah. And why do you feel hard when you start a new job? People run into a variety of troubles when they start a new job. Many troubles when they get a new job. Are gaps in knowledge
an the experience death of for the the death future, of so that's why they feel unconfident. And while they might they feel are in death far of from knowledge. easy to communicate with. What are the problems you encounter when you learn foreign languages? Bạn Đặng Trang Thảo Nguyên, nhé, thì không thấy bạn nói, bạn cứ sờ mặt sờ mũi nhá. Bạn mở tay ra bạn nói đi, bạn đừng lười như thế, bạn phải nghiêm túc chứ. Rồi tiếp tục đi em. There are a variety of difficulties that I encounter while learning English, but I Không hiện ra mai đi ạ. But I would say that the biggest barrier for me is Bạn mở tay ra nói như bình thường đi ạ, không phải ngồi yên đấy ạ. Bạn Nhật Linh đừng có sờ mồm nữa ạ. Mời bạn nói đi. Em mới nói tiếp đi. the pronunciation. I would say that the stressing rules or intonation rules just drive me insane. But actually, as due to my undying passion of learning English, I just keep learning it. Yeah. Do you think it's important to search before traveling? Definitely. Well, travelers have to take a variety of factors into consideration before traveling. Well, typically, searching for checking for the weather forecast is crucial. Well, if we are going to a place which is full of natural disaster like earthquake, heat wave, so Is national celebrations important? undoubtedly, national celebration is a benefit. Well, it's a golden benefit. It's a benefit. It's a golden opportunity for people from all walks of life get together, celebrate together, and knowledge to get to know each other. to well. this occasion. When people turn out on the street and walk hand in hand together, and the existence of national celebration also put the national image on the map. And they remind people the glorious past and the sacrifice of ancestors. What differences between street market and supermarket? Well, there are quite disparity between traditional and modern market. In street market, they often sell unique handmade items, and they are conveniently situated. Well, actually, I say that I'm not really keen on taking photos. So just rarely do I photo myself selfie. Seldom do But I in take a some selfie. special occasions like ceremonies or in someone's But when birthday, I I have have to take some to as a memory keeper to later on. Ok, cô cảm ơn bạn Lê Thu Phương. Bạn Lê Thu Phương thì có cái điểm mạnh là không bị lạc đề và cố gắng trả lời đúng ý của tất cả các câu. Với những câu hỏi cũ thì Phương tận dụng khá là tốt những từ mới và những chủ đề cũ mấy ngày trước. Tuy nhiên cái câu selfie của em là không có từ mới đâu. Câu cuối cùng ấy không có từ mới nhá, mà nó hơi lẩn quẩn ấy. Đấy. Câu này thì Trường An trả lời tốt hơn là I'm not narcissistic, self-centered. How do I take, selfies or photos of myself? Yeah. Đúng không? Đấy, chứ em đã nói là I'm not into the photo. How do I take photo, đúng không? Đấy. How do I photo myself? How do I photo myself? Đúng không? Đấy. You haven't take selfie. I'm not photogenic. Tôi không bên này. Điểm số của Phương là được 6 đến 6.5 nhé. Chưa được 7 thì câu cuối chưa trả lời không được. Và các câu khác thì vì nó thiếu từ mới câu cuối mà xuống 6 đến 6.5. I'm not photogenic. I guess. Neither I am self-centered or narcissistic.
cô nhỏ làm cái selfie em kìa, selfie em để cô. Ảnh sướng em. Đúng ạ. Rồi tốt, 6.6.5. Bây giờ chúng ta sẽ chuyển sang bạn Duy Thành nào. Duy Thành các bạn. Okay. Bật mic lên em ơi. Okay, for nature. Rồi, bạn mở tay ra luyện đằng là cái osteoporosis falls with political chaos. Đúng không? They need to familiarize themselves with the work environments. They feel like a fish out of water. While national celebration is a way to put the national image on the map, remind people of glorious stages of history. It's a wonderful golden opportunity for people to get together, binding people together, you know. Yeah, national celebration is truly a benefit, right? Các bạn mở tay ở chân ra đi ạ. Children love discover new things in school. They believe the school is a miniature, right, of society. Rồi tiếp theo bạn Duy Thành bật mic chưa ạ? Vâng, em này. Okay, do you live in an apartment or house? Currently I'm living in a house, and to be honest, the view directly opposite to my house is the main road. So when going out, I mean the most common thing I can see is, you know, vehicles which are releasing huge amount of emissions dust into the atmosphere, and make us the reason that I'm not very into the situation in my house. service, But it's one entertainment, advantage shopping, of this situation malls. that It's my super house is convenient. located My next neighborhood to is a also variety crime of free. service. Is that national celebration important? Definitely, undoubtedly, I think is Undoubtedly, yes, national national is a benefit. national celebration is a national benefit. is a I benefit. think this It's a golden opportunity for opportunity people from all supply for people from all walks of life get together turn out on the to celebrate streets, work hands in hands celebrate together, together, get to know and each other. also national celebration and Is that contribute important to search before traveling? Definitely, definitely yes, that's Definitely. and people definitely yes. people need People need to take a variety people need to take variety of take a variety checking whether into focus account. is prioritized. Variety of factors into account before before traveling. natural calamities They like have Calamity. checking weather forecast is crucial. earthquakes, and we have to delay What if the people find it hard to start a new job? people run into a variety of trouble. Variety nhiều quá. People run into a myriad of troubles. Multitude. Multitude of troubles. They are lack of knowledge and They are in experience dearth of they are in dearth of they they are in dearth by they are in dearth of knowledge and experience. That is why they feel unconfident. They feel unconfident. Yes, they feel unconfident and timid. That is why they feel also unconfident. they may find Yeah. in Is it a trouble. place for a long time? I suppose that sometimes I suppose to finish my heavy loads of work. So I often try myself. However, this might wreak havoc on my health, especially with people suffer from especially with people with the old and people who have osteoporosis. And osteoporosis, especially with people, with this sedentary lifestyle, especially people with osteoporosis. Study Study have shown that people sitting Susceptible to obesity. susceptible to obesity, biking, and people sitting in long places are vulnerable Do you to remember your dreams? dream
I Dream think I are just can remember my dream are dream sacred. 2 Dream or are 3 sacred. hours after getting up. Dreams are And associated study with also have shown that You our like brain watching sport alone or with people? marital life. uh, uh, I mean, it will depend on my emotions. If I mean, it is a normal day Dream for are me, sacred, so sacred to I lives. will, I Để mean, bảo thân của người ta gia đình ra đi ạ. I mean, watching myself, by watching myself, I can have my own thinking and have my own version of creativity and imagination. Also, I mean, watching alone is a thrilling experience that everyone tries. I mean, it will be more emotional, yes, thing like this. But if sometimes I feel a little bit tired and down, some watching with friend is an ideal thinking scene. We can talking in this part about our own thinkings, and I think doing something with our friends is way much more funny. Yes. Ok, bạn Duy Thành, bạn ghi vào đây có quá nhiều từ variety. Về điểm mạnh của bạn là không bị lạc đề, nhưng mà nhiều variety quá nhá, ghi vào. Thứ hai là bạn nói chưa có sức sống đâu nhá, nói vẫn theo kiểu đấy, vẫn đang bị thiếu cái cường lực ở bên trong. Nhiều khi là nói theo kiểu hơi thỏa hiệp với bản thân ấy. Cái phong cách là đấy là bạn đang thỏa hiệp với bản thân, bạn chưa mạnh mẽ, chưa cố gắng diễn đạt hết ý của mình. Ví dụ susceptible thì phải đi với tu chẳng hạn, vì bạn nói cái kiểu là dễ thỏa mãn với bản thân là bạn rất hay bị cắt bớt, đúng không? Đấy là gì ạ? People sitting in a place for a long time, they are susceptible to, đúng, mình phải nói rất rõ ra như thế. Obesity, sedentary lifestyle, bạn nói bạn thử nhân, bạn ghi đây bạn Thành, bạn phải nói có nhân, Sedentary nói có lifestyle. cường lực, bạn đang nói một cách dễ dãi với bản thân, mặc dù không bị lạc đề. Cho nên điểm nói của bạn chỉ được 5.5 đến 6 nhé. Như Thành ghi vào lý do không lên được 6 đến 5.5 vì nói chưa rõ, chưa hết sức, nói vẫn đang tiết kiệm sức lực. Đấy, cô nghe rằng là các bạn thấy là nói tiếng Anh là kiểu tiết kiệm sức lực, chưa quả quyết ra, cho nên là các cái từ nó bị cắt, giới từ là bị cắt, đúng không? Và hay lặp từ lại, variety. 5.5 đến 6 thôi. Rút kinh nghiệm ghi hộ tôi cái lỗi của bạn, mỗi người sẽ mắc những lỗi khác nhau. Các bạn yên tâm, tôi cũng mắc lỗi thôi, không khác gì các bạn cả, nhưng hãy ghi lỗi để rút kinh nghiệm dần thôi. Còn ai cũng có lỗi hết trên đời này, tôi đã nói ai cũng sai cả, nhưng cái Dung sai đến đâu, đúng không ạ? Ai cũng sai cả, nhưng cái Dung sai đến đâu, và ai cũng có thể đúng. Cái đúng đấy nó đúng được bao nhiêu % nha. Nên chúng ta cứ thế mà học và sửa đổi. Bản chất của việc sống trong cuộc đời này là học, sửa đổi thôi, chẳng thằng nào hoàn hảo cả, đúng không? Và rút kinh nghiệm dần, không chế giễu người khác, còn sửa sai chỉ lỗi cho nhau, bảo là đấy vì IELTS nó chấm, nó yêu cầu là phải có từ mới, đúng không? Người ta em nói từ mới được điểm cao, nó nói có ngôn ngữ cử chỉ, các em muốn điểm cao phải có, không được lặp từ, đúng không? Nhưng mà em được điểm cao đấy thì cô phải chỉ ra. Rồi Đỗ Vân Anh, được cô em rõ mà, được thích chưa? Rồi ok, các bạn giang tay ra và nghiêm túc nhà đĩa mình check 6 ít. I am not a really And like photogenic, so I don't Photogenic, các bạn đọc lại đây, photogenic. Photogenic. So I don't really take photos. Seldom do I take a selfie. Seldom do I take a selfie. Cô chỉ có khác đúng không? What a problem you encounter when you learn English? Ok nhá. Vân Anh ơi, bây giờ các bạn này em học lớp mấy rồi? Em lớp 10 ạ. Rồi thế à, em đang học lớp 11 đúng không? Em đi cho cô chuyển lịch ngay. Em đang học lớp 11, bây giờ sang lớp 11 à? Không, năm nay là lớp 11. Rồi Vân Anh, thế thì chưa phải vội. Em chuyển lịch thi sang tháng 1, đúng rồi. Em chuyển lịch thi sang tháng 1 đi, em ghi cho cô. Em ra hội đồng Anh chuyển lịch ngay. Vân Anh ạ.
Tại vì vấn đề bây giờ em không nhớ thông tin mà em chưa phản xạ được, mà em thi bây giờ em trượt chồng máu yêu cầu là anh Vương và Vân Anh đúng không? Đấy, rất cẩn thận nhé, chuyển lệnh chưa vội, chuyển đi không mất tiền, em hiểu không? Trước 6 tuần là không mất tiền mà, tội gì? Thêm thời gian này mình ôn mình không mất tiền, điểm cao hơn đúng không? Đỡ phải thi nhiều lần mất nhiều tiền. Văn Phúc à? Ok, bạn Văn Phúc ở biết đi ạ. Vấn đề em chỉ nói ạ. Do you often take selfie? Yes, I often selfie with celebrity. Celebrities. With friends. Do Celebrity. you see the place for a long time? Cái câu hỏi đấy của cô nghĩa là bạn Có ngồi ở trong một thời gian dài, bao lâu? in a place for a long time? Yes. Sometimes Style. I am supposed to I often sit play long time. This might work out for International celebration especially before? with people with Okay, what is your birthday? Cái vấn birthday đề is 20, bạn 29, Oh, what is your birthday? February Thì 1996. trả lời câu đấy đi. February 96. Ngày sinh nhật con không nhớ ngày mình là ngày bao nhiêu. theo once 1997. Rồi. Rồi Phúc ơi, cô bảo em này tình hình là em tiếng Anh của em như thế này thì xong rồi em ạ. Đấy. Chuyển sang một phiêu qua, chuyển sang một rồi ạ. Nha, thì tình hình là bây giờ hỏi ngày sinh nhật là ngày bao nhiêu mà mãi không ra được 12 January tháng 1. Tức là gì? Theo 12 ạ. Theo 12, 1997 là 1997 ạ. Đấy, Phúc gửi cho cô cái chat này qua chat cái đường link Facebook của em để cô gửi cho em cái lịch học mất gốc, em phải học lại từ mất gốc em ạ. Vâng ạ. Em gửi cho cô cái đường link Facebook của em qua cái đường chat này đi. Cô đợi chút ạ, cô đợi chút. Chứ tình hình là em chưa học thi được IELTS đâu, bây giờ hỏi ngày sinh nhật còn chưa phản xạ giờ thi IELTS cái gì nhá. Đợi. Gửi vào phần chat cái đường link của mình, Facebook của mình để cô gửi cho em lịch học mất gốc. Các bạn ghi lại cho tôi cái yêu cầu bài tập về nhà nhá, là bây giờ ấy các bạn về nhà là ghi âm mỗi câu này 10 lần nhá. Đừng có chủ quan là các bạn chết thẳng cẳng luôn. Cái kỳ thi này tôi sẽ khẳng định với bạn, chủ quan là chết thẳng luôn, không có cái gì là cô định bợ rồi đâu. Đến cô đi thi mà hồi xưa mà chủ quan thì cô cũng trượt chồng vó, không phải các em. Bây giờ tôi gửi bộ đề nha, các bạn ôn lại bắt đầu từ đề từ dưới lên các bạn nhá. Các đề từ dưới lên là những cái đề mà sẽ đi thi gần đây nhất đấy các bạn nhá. Cao cái bộ đề đấy đi ạ. Các bạn có trên tay chưa ạ? Bây giờ các bạn về nhà nhá, các bạn nhớ cho tôi một điều là các bạn về ghi âm các đề hôm nay 10 lần và các bạn học các đề từ dưới lên dần, học ôn các ngày hôm trước đấy. Và cứ buổi phỏng vấn là đi học đầy đủ để rút kinh nghiệm. Chúng ta đi không phải để hoàn hảo, không ai hoàn hảo cả, chúng ta rút kinh nghiệm mỗi buổi, chúng ta sửa một chút để đến ngày đi thi chúng ta phải cố gắng đạt tốt nhất cũng phải được 6 điểm, còn tốt hơn phải được 6,5, 7, 7,5 và trở lên đi, đúng không? Đấy là cố gắng của chúng ta theo thời gian nhé. Còn những bạn nào hôm nay tôi đã yêu cầu là hãy chuyển lịch thi thì hãy đi chuyển ngay cho tôi đi nhá, không cần phải thi bây giờ, phải thi bây giờ chuyển ngay. Rồi, cảm ơn các bạn đã tham gia vào buổi học và các bạn cố gắng đầy đủ. Vâng, em chào cô. Cảm ơn các bạn, chào các bạn. Bây giờ em hỏi cái gì? Dạ, tuần sau, ngay là tuần sau em thi quốc tế quá mà